Chào mừng các bạn đến với hành trình khám phá những hòn đảo biệt lập nhất trên thế giới. Trên hành tinh xanh này, có vô số hòn đảo ẩn mình giữa đại dương, nơi mà thời gian và tự nhiên đã tạo dựng nên những hệ sinh thái độc nhất vô nhị. Những vùng đất này không chỉ biết lập về địa lý mà còn sở hữu những điều kỳ diệu khó tưởng tượng. Từ rùa khổng lồ trên Galapagos, rừng Baobab ở Madagascar, đến cây kỳ lạ của Socotra, tất cả tạo nên một bản hòa cả tuyệt diệu của thiên nhiên. Hãy cùng mình đắm mình vào hành trình kỳ diệu này nhé! Khi nhắc đến những hòn đảo biệt lập, Galapagos là cái tên đầu tiên hiện lên trong tâm trí các nhà khoa học và những người yêu thiên nhiên. Những hòn đảo này không chỉ nổi tiếng với vẻ đẹp hoang sơ, mà còn là nơi chứa đựng một kho tàng sinh học vô cùng phong phú và đa dạng. Nằm ngoài khơi Ecuador, quần đảo Galapagos là nơi Charles Darwin đã lấy cảm hứng để phát triển thuyết tiến hóa. Chính tại đây, ông đã quan sát và ghi chép về những loài động vật độc đáo, từ đó hình thành nên những ý tưởng đột phá về sự tiến hóa của các loài. Sự biệt lập địa lý tạo điều kiện cho vô số loài tiến hóa theo hướng riêng biệt, tạo nên một thế giới sinh học phong phú. Mỗi loài động vật và thực vật ở đây đều có những đặc điểm riêng biệt, thích nghi hoàn hảo với môi trường sống khắc nghiệt của quần đảo. Bạn sẽ không thể tìm thấy ở đâu khác những chú rùa khổng lồ tuổi thọ hàng trăm năm, chậm rãi di chuyển trên nền đất núi lửa. Những chú rùa này không chỉ là biểu tượng của Galapagos, mà còn là minh chứng sống động cho sự thích nghi và tiến hóa của các loài động vật. Những sinh vật này là biểu tượng của Galapagos và minh chứng cho sức mạnh thích nghi của tự nhiên. Chúng đã tồn tại qua hàng thế kỷ, chứng kiến sự thay đổi của môi trường và vẫn tiếp tục phát triển mạnh mẽ. Không chỉ có rùa khổng lồ, quần đảo còn là nơi trú ngụ của chim cánh cụt Galapagos, loài chim cánh cụt duy nhất sống ở vùng xích đảo. Điều này làm cho Galapagos trở thành một nơi đặc biệt, nơi mà những điều tưởng chừng như không thể lại trở thành hiện thực. Giữa cái nặng nhiệt đới, bạn sẽ thấy chim cánh cụt nhảy nhót, bơi lội dưới làn nước trong xanh. Hình ảnh này thật sự là một cảnh tượng kỳ diệu, khi những chú chim cánh cụt vui đùa trong môi trường mà chúng đã thích nghi hoàn hảo. Galapagos còn là nơi sinh sống của nhiều loài chim kỳ lạ như chim sẻ Darwin với chiếc mỏ biến hóa khôn lường. Những loài chim này đã phát triển những đặc điểm độc đáo để thích nghi với môi trường sống của chúng, tạo nên một bức tranh sinh học đa dạng và phong phú. Hệ sinh thái biển quanh Galapagos cũng phong phú, với rắn san hô rực rỡ, cá mập đau búa, sư tử biến và đàn cá đủ màu sắc. Mỗi lần xuống đại dương là một lần chiêm ngưỡng thế giới sống động, đầy bất ngờ. Những rắn san hô không chỉ là nơi trú ngụ của nhiều loài sinh vật biển, mà còn là một phần quan trọng của hệ sinh thái biển. Mỗi lần lặn xuống đại dương là một lần chiêm ngưỡng thế giới sống động, đầy bất ngờ. Những rắn san hô không chỉ là nơi trú ngụ của nhiều loài sinh vật biển, mà còn là một phần quan trọng của hệ sinh thái biển. Những sinh vật biển ở đây đã phát triển những đặc điểm độc đáo để thích nghi với môi trường sống của chúng. Galapagos là một phòng thí nghiệm sinh học ngoài trời khổng lồ, nơi từng ngóc ngách đều ẩn chứa điều kỳ diệu. Mỗi loài động vật và thực vật ở đây đều có những đặc điểm riêng biệt, thích nghi hoàn hảo với môi trường sống khắc nghiệt của quần đảo. Nơi đây luôn nằm trong danh sách điểm đến mơ ước của các nhà sinh học và du khách yêu thiên nhiên. Những chuyện thám hiểm và nghiên cứu tại Galapagos không chỉ mang lại những phát hiện mới mẻ, mà còn giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự tiến hóa và thích nghi của các loài. Galapagos không chỉ là thiên đường đa dạng sinh học, mà còn là minh chứng cho tầm quan trọng của bảo tồn. Việc bảo vệ và duy trì hệ sinh thái ở đây là một nhiệm vụ quan trọng, giúp bảo vệ những loài động vật và thực vật quý hiếm. Kiểm soát chặt chẽ du lịch và nghiên cứu khoa học, giúp hệ sinh thái giữ được sự nguyên sơ. Những biện pháp bảo vệ này không chỉ giúp bảo vệ môi trường, mà còn giúp duy trì sự đa dạng sinh học của quần đảo. Nếu có dịp đến Galapagos, hãy quan sát động vật đặc hữu, lắng nghe tiếng sóng và cảm nhận nhịp sống chậm rãi. Đây là cơ hội để bạn trải nghiệm và hiểu rõ hơn về sự kỳ diệu của thiên nhiên. Galapagos không chỉ là điểm đến, mà còn là lời nhắc nhở về sự kỳ diệu của thiên nhiên khi được bảo vệ. Hãy cùng nhau bảo vệ và duy trì sự đa dạng sinh học của quần đảo này, để những thế hệ sau cũng có cơ hội chiêm ngưỡng và học hỏi từ thiên nhiên. Madagascar, hòn đảo lớn thứ tư thế giới, tách biệt khỏi châu Phi hàng triệu năm, đã trở thành một cõi riêng biệt của sự tiến hóa. Với diện tích hơn 537 km², Madagascar là một trong những hòn đảo lớn nhất trên hành tinh, và sự cô lập của nó đã tạo ra một môi trường độc đáo, nơi mà sự tiến hóa diễn ra theo những cách không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Sự cô lập tạo ra vùng đất chứa đựng vô số điều bí ẩn và sinh vật không thể tìm thấy ở nơi khác. Những khu rừng rậm rạp, những dãy núi hùng vĩ và những vùng đất hoang sơ của Madagascar là nơi trú ngụ của hàng ngàn loài động thực vật đặc hữu. Mỗi góc của hòn đảo này đều ẩn chứa những bí mật cho được khám phá. Biểu tượng nổi bật nhất của Madagascar là vườn cáo, loài linh trưởng đặc hữu với đôi mắt to tròn và bộ lông mềm mượt. Nhưng chú vườn cáo này không chỉ là biểu tượng của sự đa dạng sinh học, mà còn là minh chứng cho sự thích nghi và tiến hóa độc đáo của các loài sinh vật trên đảo. Có hơn 100 loài vườn cáo khác nhau, mỗi loài có hình dáng, thói quen và tiếng kêu độc đáo.
Từ những loài vườn cáo nhỏ bé như vườn cáo chuột đến những loài lớn hơn như vườn cáo Indri, mỗi loài đều có một câu chuyện riêng về sự tiến hóa và sinh tồn. Không thể nhắc đến Madagascar mà bỏ qua cây baobab cổ thụ, với thân hình phình to như chai khổng lồ. Những cây baobab này có thể sống hàng ngàn năm và là một phần không thể thiếu của cảnh quan Madagascar. Chúng không chỉ là nguồn nước và lương thực quý giá mà còn là biểu tượng văn hóa gắn liền với đời sống người dân bản địa. Baobab không chỉ là nguồn nước và lương thực quý giá mà còn là biểu tượng văn hóa gắn liền với đời sống người dân bản địa. Người dân Madagascar đã sử dụng baobab trong nhiều thế kỷ, từ việc lấy nước từ thân cây đen, việc sử dụng trái cây và lá cây trong ẩm thực và y học truyền thống. Rừng rậm Madagascar là nơi trú ngụ của hàng ngàn loài thực vật độc đáo, trong đó có đến 90% là loài đặc hữu. Những loài thực vật này đã phát triển những đặc điểm riêng biệt để thích nghi với môi trường khắc nghiệt của hòn đảo, từ những cây cỏ nhỏ bé đến những cây cổ thụ khổng lồ. Hệ động vật của Madagascar cũng thú vị, với tặc kè hoa đổi màu, ếch nhỏ xíu sặc sỡ và côn trùng to lớn. Những loài động vật này không chỉ đẹp mắt mà còn là minh chứng cho sự đa dạng và phong phú của hệ sinh thái Madagascar. Mỗi sinh vật đều mang câu chuyện tiến hóa riêng, minh chứng cho sự sáng tạo vô tận của tự nhiên. Từ những loài động vật nhỏ bé như côn trùng đến những loài lớn hơn như vườn cáo, mỗi loài đều có một vai trò quan trọng trong hệ sinh thái của hòn đảo. Madagascar còn là nơi sinh sống của nhiều loài động vật đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng. Sự mất mát của môi trường sống và sự săn bắt quá mức đã đặt nhiều loài động vật vào tình trạng nguy hiểm và việc bảo tồn chúng trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Điều này khiến công tác bảo tồn trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Các tổ chức bảo tồn và các nhà khoa học đang nỗ lực không ngừng để bảo vệ và phục hồi các hệ sinh thái của Madagascar, từ việc trồng lại rừng đến việc bảo vệ các loài động vật quý hiếm. Văn hóa Madagascar đậm chất riêng với nghi lễ truyền thống, âm nhạc dân gian và câu chuyện thần thoại. Những lễ hội và nghi lễ truyền thống không chỉ là dịp để người dân tu họp mà còn là cách để họ truyền lại những giá trị văn hóa và lịch sử cho các thế hệ sau. Người dân sống hòa hợp với thiên nhiên, tôn trọng từng sinh linh và coi rừng là ngôi nhà lớn. Họ hiểu rằng sự tồn tại của họ gắn liền với sự tồn tại của môi trường xung quanh và họ luôn nỗ lực để bảo vệ và duy trì sự cân bằng tự nhiên. Nếu bạn mơ về chuyện phiêu lưu giữa rừng bí ẩn, Madagascar là điểm đến lý tưởng. Với những con đường mòn xuyên rừng, những chuyến đi bộ khám phá và những tour du lịch sinh thái, Madagascar hứa hẹn mang đến cho bạn những trải nghiệm không thể nào quên. Hòn đảo này hứa hẹn mang đến trải nghiệm khó quên và bài học quý giá về sự đa dạng của sự sống. Từ những cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp đến những loài động thực vật độc đáo, Madagascar là một kho báu của sự sống và là điểm đến không thể bỏ qua cho những ai yêu thích khám phá và phiêu lưu. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau khám phá Socotra, hòn đảo được mệnh danh là ngoài hành tinh giữa lòng Ấn Độ Dương, nơi mà thiên nhiên đã tạo nên một thế giới hoàn toàn khác biệt, khiến bất cứ ai đặt chân đến cũng phải ngỡ ngàng. Socotra thuộc Yemen, nằm cách đất liền hàng trăm km, tách biệt giữa đại dương mênh mông. Chính sự biệt lập này đã biến Socotra thành một bảo tàng sống, nơi lưu giữ những loài thực vật và động vật kỳ lạ mà bạn khó có thể tìm thấy ở bất cứ nơi nào khác trên trái đất. Khi đặt chân lên Socotra, điều đầu tiên khiến bạn choáng ngợp chính là những cây máu rộng cổ đại, với tán lá xòe rộng như chiếc ô khổng lồ che phủ cả một vùng đất. Hình dáng độc đáo của chúng khiến nhiều người liên tưởng đến những cảnh vật trong phim khoa học viễn tưởng. Cây máu rồng không chỉ là biểu tượng của Socotra mà còn có giá trị y học và văn hóa đặc biệt. Nhựa đồ của cây được gọi là máu rồng, từng được sử dụng làm thuốc, nhuộm màu và thậm chí trong các nghi lễ truyền thống của người dân bản địa. Những câu chuyện truyền thuyết về loại nhựa này càng làm tăng thêm về huyền bí cho hòn đảo. Không chỉ có cây máu rồng, Socotra còn sở hữu hơn 300 loài thực vật đặc hữu, trong đó nổi bật là cây dưa chuột Socotra với thân cây phình to như một chiếc bình nước tự nhiên, hay hoa hồng sa mạc với hình dáng như những tác phẩm điêu khắc sống động. Mỗi loài cây ở đây đều có cách thích nghi riêng để tồn tại trong điều kiện khô hạn khắc nghiệt. Hệ sinh thái trên đảo vẫn còn rất nguyên sơ, với những bãi cát trăng trải dài, các hang động đá vôi cổ xưa ẩn chứa nhiều bí ẩn, cùng tham thực vật xanh mượt phủ khắp các sườn núi. Đặc biệt, nhiều khu vực trên đảo vẫn chưa bị con người khai phá, giữ nguyên vẻ hoang dã vốn có. Socotra còn là nơi trú ngụ của hàng trăm loài động vật độc đáo, trong đó có nhiều loài bò sát, côn trùng và chim chóc chỉ xuất hiện tại đây. Những chú tặc kè với màu sắc rực rỡ, các loài chim nhỏ với tiếng hót la tài, hay những loài bướm và côn trùng mang hình thù kỳ lạ đều góp phần tạo nên sự đa dạng sinh học đặc biệt cho đảo. Sự thích nghi tuyệt vời với môi trường khắc nghiệt đã giúp các loài sinh vật trên Socotra tồn tại và phát triển qua hàng triệu năm tiến hóa. Chúng phát triển những đặc điểm riêng biệt để chống chọi với nắng gió, thiếu nước và đất đai cằn cỗi, tạo nên một hệ sinh thái cân bằng và bền vững. Đảo Socotra là điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích phiêu lưu, khám phá cảnh quan kỳ lạ và tìm hiểu về thiên nhiên hoang dã. Những con đường mòn dẫn qua các khu rừng cây máu rộng,
Các vách đá dựng đứng và thung lũng sâu thẳm sẽ mang đến cho bạn trải nghiệm không thể nào quên. Tuy nhiên, sự biệt lập cũng đồng nghĩa với việc hệ sinh thái nơi đây rất dễ bị tổn thương trước tác động của con người. Việc phát triển du lịch, khai thác tài nguyên hay biến đổi khí hậu đều có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự cân bằng mong manh của đảo. Chính vì vậy, các hoạt động bảo tồn và nghiên cứu khoa học luôn được ưu tiên hàng đầu. Các nhà khoa học quốc tế và địa phương không ngừng hợp tác để bảo vệ các loài sinh vật quý hiếm, phục hồi môi trường sống và nâng cao nhận thức cộng đồng về giá trị của Socotra. Ngoài giá trị sinh học, Socotra còn là nơi lưu giữ những câu chuyện huyền thoại, truyền thuyết kỳ bí được truyền miệng qua nhiều thế hệ. Người dân trên đảo tin rằng mỗi ngọn núi, mỗi dòng suối đều ẩn chứa linh hồn của thiên nhiên, tạo nên một không gian vừa thực vừa ảo, vừa gần gũi vừa xa lạ. Dù chỉ chiếm diện tích nhỏ bé giữa đại dương bao la, Socotra vẫn chứng minh rằng thiên nhiên có thể sáng tạo ra những điều vượt ngoài sức tưởng tượng của con người. Mỗi góc đảo đều là một bức tranh sống động, nơi sự sống và cái đẹp hòa quyện một cách kỳ diệu. Nếu có dịp, hãy thử một lần đặt chân đến Socotra để cảm nhận tận mắt sự kỳ diệu ấy, nơi mà mỗi bước chân là một hành trình khám phá, mỗi hơi thở là một trải nghiệm mới mẻ giữa thế giới ngoài hành tinh ngay trên trái đất của chúng ta. Chúng ta sẽ tiếp tục hành trình đến Indonesia, nơi có hòn đảo Komodo, ngôi nhà của rồng Komodo huyền thoại. Hòn đảo này không chỉ nổi tiếng với loài bò sát lớn nhất thế giới, mà còn sở hữu hệ sinh thái độc đáo. Rồng Komodo là loài thần lằn khổng lồ, dài tới 3 mét, nặng hơn 70 kg, với bộ hàm mạnh mẽ. Chúng là vua của hệ sinh thái trên đảo, giữ vai trò quan trọng trong chuỗi thức ăn. Không chỉ có rồng Komodo, đảo còn là nơi sinh sống của hàng trăm loài động vật đặc hữu khác. Biển quanh Komodo nổi tiếng với rắn san hô tuyệt đẹp, lý tưởng cho lần biển. Bạn sẽ chiêm ngưỡng đàn cá nhiều màu sắc, rùa biển, cá mập và đôi khi cả cá đuối khổng lồ. Khí hậu khô nóng, đất đá núi lửa khiến các loài động thực vật tại Komodo phải thích nghi mạnh mẽ. Sự cạnh tranh sinh tồn khốc liệt tạo ra những cá thể khỏe mạnh, góp phần làm phong phú hệ sinh thái. Với vai trò là di sản thiên nhiên thế giới, Komodo được bảo vệ nghiêm ngặt. Sự tồn tại của rồng Komodo gắn liền với nhiều câu chuyện, truyền thuyết của người dân địa phương. Nếu bạn yêu thích phiêu lưu, muốn tận mắt chứng kiến rộng thời tiền sử, Komodo là điểm đến không thể bỏ qua. Đảo Komodo nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc bảo vệ các loài động vật quý hiếm. Lord Howe là một hòn đảo nhỏ ngoài khơi bờ biển phía đông nước Úc, nổi bật với vẻ đẹp nguyên sơ và hệ sinh thái biển hiếm có. Được UNESCO công nhận là di sản thế giới, Lord Howe là nơi trú ngụ của vô số loài chim biển quý hiếm và rắn san hô cổ xưa. Với diện tích chỉ khoảng 14 km², Lord Howe sở hữu hơn 200 loài chim, nhiều loài chỉ có thể tìm thấy tại đây. Những đàn chim cánh cụt, chim nhăn biển, chim điên chân đỏ bay lượn trên bầu trời xanh ngắt. Không chỉ có chim, Lord Howe còn là thiên đường của các loài thực vật và sinh vật biển. Biển quanh Lord Howe là một trong những hệ sinh thái biển nguyên sơ nhất, với hơn 500 loài cá và 90 loài san hô.